Chưa lắm, lạnh quá. À, gì? Sợ. Sợ. Trời ơi. Cực quá. À, mệt quá. Rồi xong. Nè, em đẹp quá. Rồi xong. Xấu hổ. Nói câu đó mày. Xấu hổ. Em đẹp quá. Xấu hổ. Xét cò. Tao dạy nó, bây giờ nó nói. Em đẹp quá. Where's daddy? Con. Ai là? Daddy. Trời ơi, tiếng Anh luôn. Đứa chạy này đứa kìa. Dễ thương. Em đẹp quá. Phương ơi. Giỏi quá. Ngủ quá. Phương ơi. Ngủ quá. Ai đây rồi? Cái dây điện ở gì? Ngủ quá đâu. Ấy Đình sao? Ngủ quá. À đây Đình rồi. Giỏi quá. Dây điện ở gì? Electricity. Electricity. Cái cầu bắt ngang.